một ổ nhiều thế. Cái chả con này phải hơn 1 cân. Ui, con này chín quá, thối rồi. Tiếc thế nhỉ. Ba quả 4 quả như thế được. Căng quá nứt quả. Ủa, một ổ nhiều chưa? Năm quả.
เอาครับĐang ở tỉnh Bắc Cạn. Bắt đầu. còn với món hò tốt khắc đây không có ai hai mảnh nào đây như một cân thêm 2 cân không nào không
của em là 2 cân. Em đi. Cộng quần ngố mua đi mua đi mua đi. Máy sinh quần cộng quần ngố. Máy sinh quần cộng quần ngố. Mua đi mua đi mua đi. Máy sinh quần cộng quần ngố. Máy sinh quần cộng quần ngố. Mua đi mua đi mua đi. Máy sinh quần cộng quần ngố. Máy sinh quần cộng quần ngố. Mua đi mua đi mua đi. Máy sinh quần cộng quần ngố. Ô, cái là bọt tựa. Cái
Do đa nhân đây. Hả? À. Cân việc là phải bán cho các loại mà 2 quả 50 đấy phải cả anh biết vào đấy à? Ai bán đi đào ấy. Nó chín à? Quả nó hả? Huyền ơi, là mượn lại cái bó dao khí lại chúng ta mang lại cho nhá. Không có tiếng, lục vì vẫn hai tẩy. Được không đấy?
ngồi xuống. Ngọt cái này mới tính một quả. Lấy lên. Tô hộ. Tô hộ nhá. Bố ơi mấy bán cô nhỉ? Nước là bạn em ơi. 10.000 cân đi. 10.000 à? Nước nước rồi em. Đây là tiền. 2.000 cân. 2 cân thu rồi. Đây à? Mùi đâu? Đúng là giống trắng. Muốn gửi thì gửi. Cất 6. Cân 20.000. 20.000. Đấy, chỉ 3 thôi. Có bé này con thế? Vâng. Có bé này biết ăn được không nhỉ? Sợ không hết là nó đi.
quả này nó xanh xanh hay là lấy quả này? Mày mua một quả này quả kia đi. Biết đâu quả này thì về nhà nó này ngon hay sao? Thế tao lấy quả bé này thôi. lấy về ăn còn không Hả? có về Không ăn thịt đấy à? Vâng. Chị Lấy nốt quả này này. nó lấy 15.000 rồi. Cân quả này. đóng cái bát để kêu mua rau đóng của nó mới rồi đấy. bây giờ nó bán đấy. Người ta chỉ cần tâm thì nó mắc thôi. Quả này mềm mềm không mới lại. Mày làm gì anh cần thì không hay sao? Quả này mấy nhỉ? Vào đóng như này thì nó ra không dính đâu. Da của nó thì cũng bẩn đi. Làm nhiều nó biết làm nhiều. Còn cái quả này mày mua nó cho nó đi, nó đi lấy đây. Nó 2 quả thôi. Quả này nhưng mà ngoài ra nó đang còn nếu không ăn được nữa, đang còn ăn giả. Mà cho hai người. đây mình chậm Mày có thể mua ở đây sao? Quả tươi căng căng. Đã bị ngon thì ngon. Mỗi buổi đi quay hộ.